Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Bánh bông lan thì có nhiều công thức và nhiều cách làm. Mỗi công thức đều rất ngon, mang đến một hương vị đặc biệt và khác nhau. Hôm nay Vân xin chia sẻ đến quý cô chú anh chị và các bạn cách làm bánh Lamington Cake. Để làm cốt bánh thì chúng ta sẽ sử dụng 3 quả trứng gà. Trứng gà hôm nay mình sử dụng nguyên quả nha. Đường cát trắng 85g. Mình cho vào trong thau trứng luôn ha. Đánh hỗn hợp trứng và đường cho đến khi nào trứng và đường nổi bong trắng mịn, mà khi mà chúng ta kéo cái que đánh lên á, trứng và đường tạo thành một cái hỗn hợp bong có chớp cong là được. Sau đó bỏ 90g bột mì số 8 vào và trộn đều. Trong 90g bột mì số 8 này thì Vân có mix thêm là 5g bột nổi baking powder nha quý cô chú anh chị và các bạn. Mình cho bột vào trộn từ từ với tốc độ thấp thôi ha. Nếu máy có 6 tốc độ thì chúng ta chỉ đánh ở tốc độ 1 thôi. Tiếp tục cho 30g sữa tươi. Khi sữa đã đều mình tắt máy nha và cho vanilla vào. Vanilla thì mình chỉ bỏ vài giọt thôi, mình đừng bỏ nhiều ha. Nếu mà mình bỏ nhiều thì cái mùi vanilla đó nó sẽ rất là hắc. Lúc này chúng ta sẽ không trộn bột bằng máy nữa mà sẽ trộn bột bằng tay. Tiếp đến cho 25g dầu ăn, trộn bột nhẹ nhàng bằng phương pháp phôn bột nha quý cô chú anh chị và các bạn. Tới bước mà mình trộn bột bằng tay như thế này thì mình phải trộn bột thật là nhẹ nhàng nha quý cô chú anh chị và các bạn. Nếu không thì bánh của chúng ta sẽ xẹp và chai lại nha. Đây là một cái khuôn vuông 22cm. Mình lót một miếng giấy nến ở phía bên dưới đáy khuôn để tí nữa chúng ta lấy bánh ra cho dễ dàng. Cho bột vào khuôn, chúng ta nướng bánh ở 150 độ trong vòng 30 phút, lửa trên và lửa dưới. Vân nướng bánh ở lò sàn, còn quý cô chú anh chị và các bạn mình nếu mà nướng bánh ở lò gia đình thì quý cô chú anh chị và các bạn mình canh chỉnh nhiệt độ cho phù hợp nha. Sau 30 phút thì bánh đã ra lò. Mình lấy bánh ra khỏi khuôn và chờ cho bánh thật nguội ha. Còn đây là nguyên liệu để làm sốt sô-cô-la. Vân sẽ ghi chi tiết ở dưới phần mô tả, quý cô chú anh chị và các bạn cần thì mình vào phần mô tả xem nha. Nước lọc 250g, đường cát trắng 40g, sô-cô-la trắng 250g. Chúng ta sẽ đun tan chảy hỗn hợp này ra. Lưu ý là khi đun thì chúng ta đun trên lửa thật là nhỏ nha quý cô chú anh chị và các bạn. Khi mình thấy nước bắt đầu chuyển sang sôi á thì mình sẽ tắt lửa đi và tiếp tục đảo sô-cô-la cho đến khi nào sô-cô-la nó tan chảy ra. Hết thì mình sẽ cho 40g bột cacao vào và khuấy cho bột cacao tan thật đều. Cho thêm 4g bột bắp, 5g rượu rum và 10g bơ.
Khuấy tất cả hỗn hợp này lên cho thật đều. Vậy là chúng ta đã được một cái hỗn hợp sốt sô-cô-la để phủ mặt bánh rồi đó. Đây là dừa sấy, chúng ta có thể mua dừa sấy ở những tiệm bán phụ liệu làm bánh. Không thì chúng ta có thể mua dừa bào về và tự sấy ở nhà cũng được ha. Nếu sấy ở nhà thì mình sẽ sấy ở nhiệt độ 80 độ trong vòng 45 phút hoặc thời gian có thể hơn, tùy vào độ khô của dừa mà chúng ta mong muốn nha. Bánh bông lan sau khi nguội thì chúng ta sẽ cắt ra thành những cái ổ vuông nhỏ như thế này. Nhúng bánh bông lan vào sốt sô-cô-la, sau đó bánh sẽ được phủ một lớp dừa sấy trắng nõn. Cứ tiếp tục thao tác như vậy cho đến khi hết bánh và hết sốt sô-cô-la. Sau khi làm xong, chúng ta sẽ bảo quản bánh vào ngăn mát của tủ lạnh từ 3 tới 4 tiếng để cho phần sốt sô-cô-la đó nó đông lại ha. Đây là bánh đã được Vân làm lạnh rồi nè. Vân bẻ bánh ra cho quý cô chú anh chị và các bạn mình xem ha. Bánh bông lan phía bên trong nè. Đó, nó rất là mềm xốp luôn. Bên ngoài thì được phủ một lớp sô-cô-la và dừa sấy rất là thơm ngon. Mến chúc cô chú anh chị và các bạn làm thành công bánh Lamington Cake. Và xin hẹn gặp lại mọi người ở video sau vào thứ 6 tuần tới lúc 6 giờ tối nha.